tục hoàn thành trò chơi. Isabel, cô đang làm gì thế? We cannot have people thinking I tolerate disobedience from my branded. Chúng ta không thể để người ta nghĩ. And no more my masters than you are. But it's not as if I can hide it. From the moment you acquired it, that brand has done naught but take. But today, it is going to give you exactly what you want. Just play along. Right. Back to the Vale already? Madame, về lại vai rồi sao? Of course, we must make ready to welcome you, my dear. And who might this be? Đây là ai? Why, my new escort. The streets aren't safe for a girl, what with all the royalists about. Chúng là vệ sĩ mới của tôi. Well, don't work him too hard. Well, Dirty that talk rather kìa. depends on you now, doesn't it? I'll see you all at sunset. Còn dirty talk. Hold up. Khoan đã nào. Another fucking branded. Là một thằng Brandy khốn kiếp You're khác. lucky you're with the dame. Mày may mắn là được ở chung với Get out of my sight. đứa đam quý bà đó. Bị chửi. Chung là không. Cái bọn Reddit ở đây nó giống như là cái bọn trong The Witcher vậy. That wasn't so bad. Không tệ lắm nhỉ? Wasn't so bad. They might have recognized me. But they didn't. And even if they had, they wouldn't have done anything about it. The gentlemen of the garrison are some of my best customers. We have Chung là có quan hệ nên không sợ gì hết dẫu dù cho tụi nó có nhận ra cái Clyde là ai. Follow me. We can speak more at the Vale. Doesn't seem like I have much of a choice. Lại tiếp tục đi, lại tiếp tục cutscene. Mình check cái journal. Sao lại có nhiệm vụ đã làm xong. Complete quest. Bên scenario mấy cái cảnh phim chính, cốt truyện chính. Trông cũng không có cái gì hấp dẫn đây hết. Bắt đầu một đống cái cutscene cho coi. And if anyone requests her company, tell them she is feeling unwell. Ai đó mà hỏi tôi thì nói là tôi không khỏe. Này giống như lầu xanh. Mà đa cái dịch là tú bà đi ha. Sao xấu vậy? What the hell is that? That won't be necessary. À, toàn là cá sấu vậy trời. Clive, my darling. Clyde, bé yêu. To the Vale. Chào mừng đến với The Vale. Lầu xanh nhưng mà toàn cá sấu. Cái The Vale là hình như là cái mạng che mặt hay sao? Thank you for seeing me through the gates, my lady. Cảm ơn đã giúp tôi qua cổng. Well, that was Tôi the nợ whole cô. point, wasn't it? And I told you, it's Isabel. Whatever wound. You mentioned a favor. Giờ là trao nhiệm vụ. Don't want to keep. If you mean Sid and the girl, you needn't worry. They have yet to reach the... Yes. Otto asked me to help them. But to answer your question, I need you to... Tatienne has Là been nhiệm vụ gone phụ for several đi days tìm now, một cái cô tên là having left no Tatienne. word of explanation. And I begun to fear Lại the đi lạc. worst. I feel as if I've spent my whole life searching for people. No, I can't say I'm any good at it. I trust you'll do your Giờ best. như tôi đã dành cả đời để tìm người khác rồi. Take this. Ý nói là dành cả đời để tìm cái kẻ thù để giết anh trai. Em trai. Proof of that trust, and hopefully enough to keep prying eyes from looking too closely at that handsome face of yours. Now, I have matters to attend to at the Iron Flagon. Lại đi tìm người. Nói chung cái cốt truyện bây giờ nó đang bị chán rồi.
Có đống nhiệm vụ phụ trong cái trang viên này. Làm luôn đi. Từ từ, mình đi ngắm cảnh cái đó. Think I might see you tonight? Đó, Murder Crystal. Cảnh thì vẫn rất là đẹp, đúng kiểu fantasy. Cái này bị một cái nữa là nó không có đặc trưng nhá. Mỗi cái thị trấn đi qua không có gì để nhớ hết á. Bây giờ chỉ có cái này là cái duy nhất mình nhớ nè, duy nhất mà nhớ đến. Nó không có được cái đặc trưng ở mỗi vùng ha. Ví dụ chơi Fantasy 8 Đeo Linh hay là Balam Garden hay là chỗ nào nó cũng có cái gì đặc trưng hết. Bây giờ từ những chỗ mình đã đi qua giờ không có gì đặc trưng hết, không có nhớ được. Nói chung là thiết kế nó cũng không có đặc sắc. Game này chê nhiều hơn là thích. Giống như cảm giác khi chơi cái game Final Fantasy 7 Remake á. Câu giờ, cảm giác câu giờ và chát. Nó không có cái cảm giác, nó không mang đến được cảm xúc như là hồi nhỏ chơi Fantasy 789 chẳng hạn. Như bây giờ phải không, sau lưng. Nhiệm vụ phụ cũng chán nữa. Bây giờ tụi Nhật, tụi Square Enix nó làm game chán quá. Where's your commanding officer, bro? Hey, you lost or something? Sorry, but the Imperial Guard's got no use for your kind. I'm just passing through. Don't bloody believe it. The Không bastard's tin wearing được. the moon and Thằng stars. khốn này đang đeo cái Moon and Storm. Strutting about like he owns the place. The dame laughed when we offered her our protection. You reckon this prick's really worth a couple of the Emperor's finest? How about it, Brandon? Care to show us how you earned that brooch? I'd rather not. Oh, no doubt. Only chivalrous souls that we are. Robin and I need to know the dame's being properly looked after. Tất nhiên rồi. Thách thức thì đơm thôi. Fine. Oh, Đánh đại just đi. so you know. Take him. Now, If that's what you want. Được đập vào mặt mấy cái đứa mà đáng ghét thế này thì lại chẳng đơm vội. oh, and when you go crying to your mistress, tell her it was Leon who gave you the pounding. Use all the dirty tricks you want, alright? So you know one end of a blade from the other. Enough. Yếu như sên. Fuck me. Fuck me. What the hell are you playing at, Leon? So it's a real challenge he wants, is it? Fine. Rồi, tiếp tục. Thằng tiếp theo. Let's have some fun, shall we? Ok. Not a bearer. Win the dame's favor anyway. By knowing Ready? when to hold my tongue for a start. That's enough. It's got potential. I'll give you that. Stay down. 8 AP hả? Giờ vẫn chưa hiểu mấy này là cái gì đây.
Giờ phải tìm hiểu lại xem cái này là cái gì. Can I go now? Gregor's gash. The bastard didn't even break a sweat. Ông tối mà giọt mồ hôi. Dame's man or no, he's still a branded. Best. Yeah, not after the bullocking he gave us for missing drills. Might be the old sod had a... I'll leave you to it. Yeah, good bloody riddance. At least we know the dame's in safe hands, I suppose. Do us a favour. If you have to tell the dame about this, tell her we got a good few hits in, eh? này, này kêu là nếu gặp bà được đêm á, thì nói rằng là ít nhất là tụi tôi cũng đánh được vài hit. Sợ nhục. Cái dấu này dấu gì nha? Giờ mình còn chưa hiểu đấy chứ. Tại vì như nó không có giải thích cái gì đâu giờ. Xem thử coi nó giải thích cái gì không. Đang tìm xem mấy cái đó là cái gì. Chả biết nó ghi gì đâu. Experience màu màu đỏ là kinh nghiệm, màu xanh là ability, màu vàng là gì? Okay. Sao? Mấy cái nhiệm vụ phụ cực kỳ chán luôn. I don't know how a bearer came by the moon and stars, but thank goodness I found you. Cảm Can I ơn vì anh trust đã you to be tới. discreet? About what? About this. About what I wish to ask of you. As unlikely as it may seem, Ông there này are nói those chung là within the upper echelons of cũng ủng Sandra hộ Cross bà society Tú bà who với lại cái find the đám Empire's treatment trong of The Veil. bearers to be barbaric. All right. This town is carried upon the backs of its bearers, and yet many would see their serf not for the want of coin, simple fare cost little more than a pittance, but to revel in the suffering of others. Contemptible though it is, my countrymen would sooner cut off their noses to spite their faces than see their bearers fed. And despite my best attempts at secrecy, my efforts to do... Which brings me to my request. The brand upon your cheek affords you a certain freedom. A freedom. Fine. Oh, thank you. An extra meal may not here. Deliver... Trời ơi, nói một đống chỉ nói là đi deliver cái đồ ăn thôi. Thiệt luôn đó, sao không hiểu nghĩ cái gì mà thấy câu giờ một nhiệm vụ rất là nhỏ thôi mà câu giờ kinh khủng khiếp luôn. Crystal's curse is bad enough. We can't let people starve as well.
thấy có cái game nào nó lười biếng đến nỗi mà nó tạo ra cái nhiệm vụ phụ lặp đi lặp lại. Nó chát như thế này không trời. Không thể hiểu được. From the Chamberlain. You need to leave. Branded! Who told you to rest? Stow those damn... And you! If you've got a message for me, out... Shipper, shipper, shipper. You look like you need a rest. Not half as much as I need this. I don't eat it here, though. Has it always been this bad? Cho đồ ăn nhưng mà không dám It ăn. was worse before the Chamberlain. I'd be dead without him. That's something a Enough! Curse you! Bị chửi. You'll work faster next time if you know what's good for you. Bị cái nữa là cái game này mỗi khi ở ngoài cutscene thì nó gần như nó không làm biểu cảm gương mặt luôn. It looks... The Chamberlain must have sent you. But alas, my work is far from over. You need... But I won't. I've wounds to heal and bones... And what of your own hurt? I'll wait. Chúng đang chỉ là mấy bọn Branded. Bây giờ thật nô lệ. A drover has more regard for his cattle than the Empire does its bearers. Anyway, I'd better head to the Vale. Excuse me, you there? I cannot help but notice you bear the moon and stars. Might I trouble you for some assistance? And who exactly would I... Oh, forgive me. I am Etienne, a humble merchant. Though, I have business beyond these walls, but the guards have grown somewhat suspicious. And who better than someone in the employ of... Would you be willing to help? Why not? Marvelous. The task is simple enough. Pass through the gate and deliver packages... Shipping There are 3 again. in total. Don't care. Why, of course not. Merely try, and though I cannot prevent you from peeking, strongly. Chung là giao cái gì đó mà đừng có nhìn trộm nó. Đừng có nhìn trộm nó là cái gì. Để xem có lựa chọn cho mình nhìn trộm không. Cái đồ ở đâu? Đâu xem trộm được không? Tinker. Đâu qua nó ngay đây. Ráng chơi hết. Sau khi đã chơi The Witcher, chơi một đống game hay rồi, chơi lại cái game này cảm giác đúng là You say these are all from Dalmekia? ở đây ta Tinker nè. There's nothing here for your... I have a delivery from Etienne. Why didn't you say so? Sorry about the welcome. Memna.
can tell yet. Perfume. Oriflamme's finest. Just as promised. Đỡ nhận nhiệm vụ nhận hết đi. I haven't. Well, I have business with you. I do not know you. Somewhere the gate guards won't be paying him or his... Fine. This is lighter than usual. Brett, I can always take it back. you will do no such thing. Your master, had you been the tool of any other man, I would see you clapped in payment. Take it. Nói chung là như là Cigars. Those cigars. What did you say was in these pies again? I warn you now. Etienne said... Didn't know he had it. And All this for a drink. not just any drink. The guards find that Etienne likes it. Of course. nói chung là đang đi Perfume, giao cigars and spirits. hàng lậu. Someone has expensive tastes. The question is, how can they afford to maintain them? I suppose there's only one way to find out. That's the day done then. Word is that the legions are readying to march again. Men and their swords. I believe these... Delightful. The day... You don't say. And would you be pleased to learn what... You mean the crystals? No need to be coy, Why not just tell me in the first place? An honest man wears deception like shackles about his ankles. I couldn't risk you stumbling under the gaze of the... After all, we both know the punishment for dealing in unsanctioned crystals, and if you don't know what this day's work may have cost you, then, well, I dare say you'll sleep all the better for. Despite the risk, our friends beyond the wall gladly give their finest and most treasured ware. I didn't realize crystals were so scarce. As scarce as chocobo teeth. Hence the thriving market for even the Nói scantest chung là đang fragments. trao đổi lậu bằng cách lấy cái crystal, lấy mấy viên đá đổi lấy đồ dùng của bên trong thành. Này giống như buôn hàng lậu. And I don't doubt Buôn the hàng lậu game cho cái would bà đờ đêm. agree. A reward for a job well done. I have Nội dung là thế thôi. I thank you. As will our mutual friend. Nói nhiều thế. Công sức đi làm việc dễ là đi ngồi viết thoại hết trời, và thoại cũng phải dở nữa. Cũng được. 20 cái steel siêu. Để đứng đây xem cái này có di chuyển gì không, tất nhiên là không rồi. Đứng đến sáng mai luôn quá. Xem cái này mình chợt nhớ đến cái cảnh mà đi vô cái làng đầu tiên của Witcher đó. Mấy đứa nhóc nó vừa nhảy vừa hát đó. Phải làm cho tí cử động nữa đó chứ trời. Hay là nó không... Đúng cảm giác mà lúc chơi Fantasy VII Remake luôn á. Nó build một cách rất là... Sao nhỉ? Lỗi thời à. Well then, I suppose you'll need a little something to remember me by. And I suppose I'll need to get my coin purse. Con purse đâu? Đưa đi chứ. Cái bán hoa xong rồi thì đưa đi. Làm gì đó đi. À! Đúng rồi, cảm giác giống như là đi vào một cái thế giới mà nó không sống á. Nó không phải open world,
nó không tạo được một thế giới sống động. Nó chỉ là những cái cảnh thôi, giống như những cái background, cảnh nền đứng im thôi. Mà chơi game mà không có được hòa nhập vào thế giới sống thì tạo ra làm cái gì trời. Những cái này hồi PlayStation 1 thì ok. Tại vì nó là chủ yếu là cái tưởng tượng và nó có thoại, nó có cái sự duyên dáng của mấy cái hình ảnh hoạt họa. Bây giờ khi đã làm một cái chi tiết thế giới thật như thế này á, thì phải làm cho nó sống động chứ. All right. Are you ever... Business. Ah, so just as well. So he really is a chamberlain. There was a time when he was the Vale's most illustrious customer. Us girls thought of him as a general. He was one of the only people round here who seemed bothered by the way the Empire treats... Rare for one in his position. A fact not wasted on the dame. A little nudge from her is all it took, and he became the patron saint of Northreach's starving masses. My sisters and I may have lost an uncle, but bearers are being fed for a change, so we don't grumble. Glad to hear it. Gives you faith, though, doesn't it? To know there are people out there like him. It's no wonder the dame's got a soft... Vàng là tiền, 18 là kinh nghiệm ha, không là không AP ha. You wear the dame's brooch. She must... Enough to have me look for one of your colleagues. She's still missing it. Oh, if only... You saw her before she disappeared. The day before. She was in tears. Cô gái này là khóc lóc xong rồi bỏ đi. A gift from the dame. It wasn't anything fancy, but you could tell it meant the world to her. Trong khi cô này làm mất một cái đồ chạy tóc. So she was upset. And I didn't lend her my shoulder. Cô Tiane đó mất đồ chạy tóc nên bỏ trốn. Tatian shared a room. Her chambermaid may have seen something. Thank you. Okay. Let's see what her chambermaid can tell us then. Đang đi hỏi vòng vòng xem là có ai thấy cái cô đó ở đâu không. Không, xong nhiệm vụ phụ, chạy đi chạy lại, làm cái đơn giản như là cho học sinh tiểu học. No puzzle, không có puzzle hết, không có giải puzzle, không có giải đố, không có tìm kiếm cái gì lâu lắc, chạy qua nói chuyện, làm cái đơn giản là xong. Okay. And you've already been sent off on an errand, eh? Poor boy. You'll be knackered before the real work begins. Did she... Before she went missing. Only that she needed to meet with someone. She did mention a name. You do? Lad from the garrison. Annoying little shit. Spent every guil he earned on Tatienne. And picked fights with anyone else who tried to buy her time. Followed her around like a lost puppy. Nói chung là bị một cái thằng lính Tatienne was flattered at first. nó dụ bỏ đi thế thôi. It didn't take long for her to get scared. She thought about saying something. But the dame was so proud of her for how much she was bringing in. This man from the garrison. Of course I did. He tried to sneak into our room enough times. Slimy sod's got a scar over one eye. You've been... Don't let him get away with this. The man from the garrison. Seems a trip to the barracks is in order. I haven't seen you around the Vale of late. Oh, don't tell me you've grown tired of us. It's not that. The garrisons are being called back to the capital. We're to join the legions. Mỗi lần chạy ngang ca ra được một câu thoại, không làm cử động gì luôn. Này sao? Có thêm câu gì đó đi chứ? I'm happy to see my trust in you was not misplaced. Cảm ơn bạn. Đi đứng ngân ngang chị kìa. It's not been half a moon since Heard the bones fell favourably.
I'm looking for a man with a scar over his eye. Looking for a man? Does this look like a brothel branded? Hold your tongue. He wears the dame's brooch. One word from him and the Vale's doors will be barred to us for good. Đang sợ là thua lỗ với thằng này thì bị cấm cửa đến lầu xanh. His name's Yannick. I haven't seen him around lately, though. On account of him being in Moor. Yeah. The Dames. Moor is the last village on the road to Oriflamme. Lại đi I hỏi. should let Isabel know where I'm headed. 51 tra, 45 tra over there. Hello, hello, hello. Chơi được bài gì không? Greetings. You are one of the dames chosen, I see. Me. I am but a nameless weaver of song, who would warm the hearts of the good Tôi, folk of this town một with kẻ vô such danh, humble cloth as the muse chỉ có các bài hát để làm ấm lòng những trái tim. Kiểu hát đi, hát. Greetings. You are one of the dames chosen. Đúng một thoại. Me. I am but a nameless weaver of song, who would warm the hearts Ít of ra the good phải làm folk là of đã this có town một cái with thằng such ba ở humble đây cho nó hát mấy cloth bài as mình the chọn được muse bài hay gì đó chứ. Greetings. You are one of Oh the my dames god, chosen. what a bad game. Clive, tell me you bear good time. That remains to be. Quên, chưa tìm được sao về đây rồi. Oh, Tatienne, you could have... This Yannick. The soldiers, according to them, he claimed to have some business with a merchant there. That would... And you plan on traveling... Isn't that what you want? Oh, it is, but I fear sending you there may cause more harm than good. You'll find they have little love for bearers, and they will not hesitate to report one such. There is a man in Moor who owes me a favor. His name is Bertrand, and he works at the stables. I shall return as soon. Trong đến thành phố khác. Đến Moa. Oriflamme. How many bearers suffer to keep your granaries full? Bạn nói những câu rất là cách mạng. Bearer. Bao nhiêu bearer đã phải chịu khổ cực để có được. Get him, boy! Over here. You know what to do, boy. Làm sao combo được tốt nha. Thử bỏ cái nhẫn vô xem cái combo của nó có mượt hơn không. Xem nó làm combo gì. Chưa biết là combo đánh kiểu gì để ra được cái rainbow là cái cao nhất của combo. Combo. Vậy không hiểu tại sao lại có thể cho cái nhẫn vào, nhấn phát là ra được combo hết luôn. Này đánh thử coi. Hello, hello. Bắn. Cũng bình thường à. Thử chạy lại cái hoặc một lát nữa sẽ có chuyện gì đó bắt mình lại đó à. Mấy cái địa điểm trong này nó sẽ là như thế. Nó tạo ra xong nó sẽ có cái nhiệm vụ gì đó đưa mình lại đó, tại vì không nhiều địa điểm đâu, thành ra cũng chả mất công đến đó làm gì, tại trước sau gì cũng phải quay lại.
Có nhiệm vụ phụ rồi. Làm chứ. Hello. Here, now. You're late. What can... Late for what? Did they tell you nothing? Well, don't just... Chung là đi cứu All right. My, he's over cứu con that trai của ông nội này. towards the coast. Không được xu nào. For someone whose son's mortal danger, he didn't seem all that worried. Something's not right here. I need to be careful. Này cũng hơi bắt chước Witcher ha. Nói cái giọng chăm. The wolf! It's going to eat me! Not if I can help it. Đâu? Đi, anh đi. Anh đi. Đứng sổ kìa. Toggle đang nhìn kêu. Sổ đến tối à? Stay back. I'll deal with this. Stay down. Ủa sao mày làm được cái đó vậy? Ủa sao làm được đánh liên tục ở trên chứ không lâu vậy ta? Dạ con bọ mệt thôi. Đánh như bình thường thì phải đổi qua bên kia. Đúng là có nhiều cách combo. You weren't supposed to kill Wolfie. You were supposed to die. Father Gì will đây? have you whipped for this. Bearers aren't supposed to win. They never win. What is this? Your father said you were being attacked. Nhóc này bị gì đây? You're not supposed to talk. Stop looking at me like that. We were only having fun. Having fun? Why are you still speaking? Father will... Gì vậy? Happy fun con sói. The wolf's work, no doubt. But it's not the wolf that's to blame. Rồi. Thằng con nó kêu con sói giết mấy cái người này. Someone needs to put an end to this before it happens again. Okay, alright. Được. Giết nó luôn đi. Đó, nhiệm vụ phụ ít ra này còn được cái gì đó, có giá trị gì đó. You, Brandy, come here. How dare you frighten my son? You slaughter that wolf was trained. Better trained by... You are the entertainment, nothing more. And we are... Nor am I. You'll pay for what you've done. See? I told you. He talks too much. It's not right. I don't like him, Father. Được kêu luôn thằng nhóc này không? The branded I bought. Are you? Well, the sins of the slave are the sins of the master. Go! That unlucky wretch would be me. I'm beholden to no one. And I take orders. Lies! Do you think I cannot see that brand on your... Shut your mouth and listen. Those bearers you killed, they were people. And unless you wish to share in their suffering, you would do well to remember we are not your playthings. Father, he's scaring me. How dare you threaten us? How dare you? Can't we just buy another hound? A bigger one, a better one. Of course, my son. I'll have the villagers fetch us another. Đừng nói là đi nhá. I'm wasting my time. I can't just leave those bearers lying out there. They did that much, I can do it. Vậy thôi hả? How many bearers have lost their lives to Oh this my noble god. sport? Chán vậy. Giết được hai này không? Đơm nó luôn chứ. Trời đất ơi, game với Dũng chán chưa?
Trời đất ơi, game ơi là game, game gì này trời. Đúng là game này không thể làm game người lớn được. Cái tư duy này không thể làm game mà 18 cộng được. Cố làm gì game máu me này không? Nếu vậy thì cứ làm fantasy theo kiểu dễ thương, chứ hồi xưa có khi thích hơn á. Đâu phải cứ máu me rồi có người chết rồi là người lớn đâu. Cái việc lớn hay không là nằm ở cái tư duy với lại cái lựa chọn đấy. Lại thêm nạn nhân à? Anh hẳn là Clyde. Sao anh biết tên tôi? Rồi đêm. Quý bà. Tôi cũng làm việc với bà ấy, giống như anh. Chôn những người này chẳng bao giờ dễ dàng cả. Chung có thêm một thằng chuyên gia đi chôn cái đứa này. May their burden finally be lifted. I take it you slew the Cầu cho họ nobleman's yên pet. nghỉ. I did. How can they think so little of sending us to the slaughter? Simple. Bearers are tools when they're needed, and toys when they're not. And if still, such attitudes don't always. Is this your doing? Of course not. Wolves kill. It's in their nature. Invite one into your home. Ôi trời, cái game chán nhờ. Thấy chán chưa? Same with bearers. Thay vì á cho nhân vật quyền lựa chọn để nói lên tính cách nhân vật hoặc nói về thế giới hoặc là kia, thì lại cho cái kết quả là một không phải do ai hết, để cái nhân vật chính không phải trở thành kẻ xấu. Đúng là game trẻ con, vẫn là game trẻ con. Trong kịch bản thì đây đúng là một cái kịch bản tệ luôn. Nó không cho người chơi quyền lựa chọn là tốt hay xấu, mà nó quá hiền, nó sợ nhân vật chính là bị vấy bẩn, trong khi nhân vật chính nó vốn đã rất là chán rồi, một màu. Thấy không? Một cốt truyện như vậy đáng lẽ hay là phải cho mình quyền lựa chọn, hoặc trực tiếp hoặc gián tiếp, để mà xử hai bố con đây chứ. Hoặc là có cách giải quyết nào đó mà ngay cả kể cho cái thằng hồi nãy nó ra tay cũng còn hay hơn nữa. Nhưng để đây mua con sói mới vô, cái con sói mới bị điên xong rồi giết hai bố con hết. Mà xem nè, thằng nhóc như không chết đâu. Mất tiêu giờ không kiểm tra được ai chết ai sống luôn. Quả báo à? Boring. Bắt đầu mất kiên nhẫn với cái game này đấy nhá. Cách chơi đã không hay rồi, được một vài đại cảnh hoành tráng thôi. Cách chơi không hay, nhiều vụ rất dở. Game quá hiền. Combo thực ra thì nó cũng không hay. Mình không có cảm giác mạnh lên, mình cảm giác đi lại một cái à. Mình kiểu như hồi đó mà xem cái máu lên 1000, đánh được 1000 đam là thấy nó khác biệt rồi. Và bây giờ chỉ có đi theo cốt truyện là cũng cứ tự động nâng dần lên thôi, có làm gì đâu, chả làm gì. Nè, không có một lựa chọn nào để mình chơi hết đó. Chỉ có thể nâng một vài combo, cái chiêu cơ bản đánh kết hợp với nhau hết. Nó không cho mình lựa chọn lối đánh hay là cái gì. Nó không có cảm giác nâng cấp luôn đó.
Have you seen I let her out of her pen while I did my chore. I think she's lost. Đã đi I tìm can't promise I'll tìm find chó lạc. her, but She's beautiful, white hair. She likes walking in the wheat. Oh, she must be starving too. in that case, Cái game này khá là there's a giống lot of Witcher nha. field to search. With a little luck, someone might have seen her. Cái kiểu á, nhận nhiệm vụ You xong work rồi these nhạc fields? vang lên. I need to ask you something. A branded. And an outsider at that, judging by the lack of manners. Why should I help you, eh? Because a girl from the village asked me to find her pet, Chloe. Have you seen her? Chloe, is it? Last I saw, the filthy creature was sniffing about them. That girl's old enough to ngay. know she should tie her pet up. The wind. Off with you now. I won't have idle branded un... Chloe? More brown than white. You're not Chloe, are you, girl? Is that someone napping on the job? I hope they don't mind the interruption. Người chết ở khắp nơi. The crystal's curse. Chloe, I was calling you. Didn't you hear me? What? Get up now. You've slept long enough. It's time to go home. Chloe? Why did you already turn into a rock? I only made you do a bit of magic. You knew you were my favorite. Lặp lại có hồi nãy, đang nói về sự đứa Branded bị đối xử không giống con người. I have to wait until they're too tired to work anymore. Is that all she was to you? A plaything? She's not dead. She's a rock. That? The crystal's curse? That's just how she died. And now she's gone forever. Giving another bearer her name won't change that. No, don't say that. It's true. And without that brand, she would have been just another girl. Dad said bearers don't have parents. They do. Parents, but you became Chloe's family when you took her in. Remember that. And remember her. Đỡ hơn tí. Go on. Back to the pens with you. I need you fit for the morrow's harvest. Chocobo, hello Chocobo. I hit you. Oh. There, boy! Get him, boy! Sick him, Torgal! Get him! There, boy! You know what to do, boy! Sick him, Torgal! Over here! Này có một số cái tăng đam của skill.
lấy cái gì? Cái Rising Flame như là cái mình đang xài. Digital Flame Rebirth thôi. Chả quan trọng lắm. Tăng heal cái defense cho nó chắc. Up, the lot of you. There's still work to be done. Okay. If the people of Moor are as intolerant as Isabel says, it's no wonder the Empire never sent my unit here. Cho tí. Tiếp tục. Are you Bertrand? Sounds about right. Only time I hit. Well, go on then. One of her courtesans has gone missing. A soldier who may have information on her whereabouts is rumored. Many traders stop to peddle their wares, but only one's been seen quarrelling with him. Is he still here? The trader? Oh, yeah. Stubborn. If you seek him out. Fact is, folks round here would sooner hang a branded than help, and that's even with the dame's broke. Understood. Kiểm tra thèm, kiểm tra có gì trong hòm đồ không quan trọng. What's this? A branded? Where's your master? Must I call for the... I come to you from Northreach, at the behest of the... Why, of course I have. I am the good lady's. What is it that she... Rumor has it you were seen arguing with a soldier some few days ago. A soldier... Yes, that's right. He had a comb which he claimed was an antique. Said he wanted to trade it for a newer one. Lấy cái chải tóc của con bé kia mà đi bán. Antique, it most certainly was not, as I stood firm, however. And for all his bluster, he still And do you know where he went after? My customers aren't usually in the habit of telling me whither they are bound. My thanks. Not at all. I would be sure and tell her, won't you? It smells of death here, Torgal. Wolves. We can't let them get any closer to the village. Get him, boy!
Rồi, hai kẻ bỏ trốn đã ra đi. A man and a woman. Well, the wolves have been busy. Cái lượt kìa. So it is you, Tatienne. If that's true, then the body next to hers will be Yannick's. The girl Yannick went off to see every night. You said her name was... You. Did you follow? Now, why would I do that? Unless you think I'd have good reason, by the looks of things. We both found who we were searching for. Yeah, he was a jealous sod. Couldn't stand the thought of his woman with someone else. Then one day he sees her with a new comb. Thinks she's got herself a new gallant. Tells the garrison he's going to find the man and kill him. We know it's all talk, but then he disappears off to Moor for some dealings and... If you mean this comb... If only Yannick had bothered to ask, eh? He might not be rotting on he. I think he meant to ask us something else. He stole the old comb and bought her a new one in the hope they'd... Wed? Where would they have gone? Certainly not back to North, and we all know what happens to deserters. Tell the dame I'm sorry for her loss. When the lads come to collect Yannick's body, I'll see that Tatienne is delivered to the... Is that why? Oh, there won't be any covering up this mess. The most we can hope for is that the dame doesn't hold it against her. Speaking of which, I saw her in... Could you tell her what happened? Might sound better coming from you. I need to tell Isabel. Perhaps the comb will give her something to remember Tatienne by. If it was a You are still in one piece, I see. You will be pleased to hear that your companions have arrived. They said they would meet you at a little chapel to the east. Thank you, but you needn't have come all this way. Just... I was on my way to see you. You found her then? The Dam là đẹp nhất trong cái chỗ đó. I see. My dear Tatienne, it is by no means uncommon for a client to fall for a courtesan. But rarely do such tales have happy endings. I found this with Tatienne. Thank you for returning it. I shall see that it has a place. Oh. Level up. I should go. Before you do, the Vale counts among its patrons several high-ranking officers of... According to one of the looser-tongued gentlemen, it would appear that the legions are planning to march south. Not to mention the same thing. But did he mention that it was all of the legions? This is no mere skirmish. But that couldn't possibly be true now, could it? I will. Get it, boy! Oi, don't touch anything. Good riddance. Weren't expecting any new branded until the new moon.
Giờ tập hợp với lại Sid và Chill. Làm một hiệu ứng mở cửa nhưng mà đâu có mấy cửa để mà mở đâu. Any trouble on the way? None worth mentioning. As I was telling Jill, it's worse than I thought. The capital's crawling with soldiers. And here I am, the deserter come home. Which is why we'll be taking the back door. Một kẻ trốn chạy trở về nhà. Giờ quay lại cái vương quốc cũ của Clyde ngày xưa là Lord, bây giờ chỉ là nô lệ. Vậy là cục crystal này giống như dầu hỏa vậy không? Để xem coi cái vương quốc, cái thủ đô này có gì hấp dẫn không. The Pleasure House. Pleasure House, đỏ đỏ vậy kìa. Lầu đỏ. Cheer up, you two. Can't think of a safer place in the Empire than a... brothel. Really? Doesn't seem very private. Làm nhớ đến Fantasy 17 à. Lúc mà Cloud đi vô cái nhà thổ xong rồi gặp mấy cái mấy ông gay trong đó. So then, how do we proceed? We'll be using the glass gate. Tonight, just after sunset. Where the shards are loaded for transport. That is one of the most heavily guarded points in all of Sambrek. But not the most, which is a start. Besides, I know a shortcut straight to the heart. A shortcut. And how exactly did you come to know about this fatal chink in the Empire's armor? Let's just say I may have attempted something similar before. And may have ended up running for dear life after being discovered by Bahamut, but that's not important. Sid, if the Mother Crystals truly are the cause of the Blight... If? You wound me, Jill. What I'm trying to say is, if the powers that be know all of this, why do they sit idle and allow it to continue? In case you haven't noticed, the God-fearing people of this realm and their pious leaders care for but one thing, themselves. And they'll do whatever it takes to hold on to power. The rest of us are just a means to an end. The moment you raise your voice against them, you're decried as an outlaw, clapped in irons and slung in a cell to rot. An outlaw. Whoever controls the crystals controls the realm. But our kind can wield magic without them. To our rulers, we must seem the most convenient of tools. And the most dangerous. But what makes them think they have the right to use us? To leave us to die when our bodies are spent? Does a nobleman weep for a broken mug? A torn tunic? Our fate means nothing to them. Boring, boring, boring. This isn't a battle you can win with words. Believe me, I've tried, but nothing ever gets through. The world is simply not ready to listen. So to hell with talking. If they won't give us a say, we'll decide our fates another way.
You can't blame a man for wanting to bring an end to all this, can you? I can't. But what of all the people you mean to rob of their comforts? Are you happy for them to call you outlaw? Sid the Outlaw. Aye, that'll do me. You might at least pretend to take this seriously. Have a little faith, Jill. Even if you don't think much of my choice of digs. If it means my deeds will be remembered, I'll gladly play the role of villain. But first, we have a gate to crash. And once we're in, there'll be no turning back. So you best make ready. The world won't save itself. Không thể return. What does that mean? Có cái gì để return? Để về kiểm tra xem có đồ gì mới chưa. I heard Otto barking at his lot earlier. Ủa? Cô bán hàng rồi, ông thợ đèn rồi. Wanted to send a message. Đây mới đúng chứ. Chả có gì mới đâu. Đây chắc cũng không có gì mới. Lacey, I'm busy here. Sorry, will it be? Đồ đạc không có gì mới. Alright. Fine. Cái đoạn mà cái phần tiếp theo nó sẽ dài á. Thôi tạm thời dừng ở đây đi. Ok. Play tomorrow. Was it?